về, anh chỉ yêu một mình em thôi. Yêu mình em, anh chỉ có nói phép. Đến bà tạp vụ anh còn yêu nữa. Anh nói phép em nhá, anh ngã luôn không bao giờ. Chết thì cái mồm. Thôi, mùng 8 tháng 3 anh tặng em bông hoa. Đây, anh thể hiện tình yêu của anh. Đây em tặng quà em mùng 8 tháng 3 nhá. Yêu mình em. Yêu mình em mà mùng 8 tháng 3 được 10.000 lại còn tặng cả hoa cúc. Thế bây giờ em muốn như nào? Thế anh về đi.